Xin chào tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh tham gia vào buổi webinar do AMVNX tổ chức ngày hôm nay cùng với sự tham dự của hai đại diện trường The Cambridge School of Weston, đó là thầy Randy và thầy Paul. Chúng tôi rất là vô cùng là hân hạnh để quý vị phụ huynh luôn luôn ủng hộ và theo dõi AMVNX đến giờ phút này. Như vậy là đã đến tháng thứ 2 AMVNX tổ chức các cái sự kiện diễn ra cho các trường trung học phổ thông nội trú của Mỹ, và trong hơn 12 năm qua thì AMVNX đã hỗ trợ hàng trăm các bạn học sinh Việt Nam nhập học thành công các trường trung học phổ thông nội trú. AMVNX là một tổ chức đi đầu trong lĩnh vực tư vấn du học nội trú cho các bạn học sinh Việt Nam. Thì ngày hôm nay thì đại diện trường The Cambridge School of Weston sẽ tham dự và sẽ chia sẻ thông tin về nhà trường. Và sau đó nếu quý vị phụ huynh cũng như các bạn học sinh có bất cứ câu hỏi, bất cứ thắc mắc gì liên quan đến trường The Cambridge School of Weston như là điều kiện nhập học hay là cuộc sống của sinh viên, điều kiện hỗ trợ tài chính của nhà trường, thì quý vị phụ huynh và các bạn học sinh hãy đặt câu hỏi trực tiếp cho thầy Randy và thầy Paul qua buổi webinar ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị phụ huynh đã dành thời gian buổi tối ngày hôm nay để tham dự buổi webinar của AMVNX. Good morning, Randy and Paul. Thank you so much, both of you, for joining AMVNX webinar today to share the great information about the Cambridge School of Weston to AMVNX students. And the Cambridge School of Weston actually joining AMVNX boarding fair in Vietnam a few times in the past before the COVID happened. So I have a lot of chance to learn about the school, the great thing about the school, and we try to organize any online event right now to make the connection between school and also the student in Vietnam with the family also. So they will be able to learn more about the school and understand about how everything going on here, and if they feel confident about sending their kids here to study, and also the benefit of them being at a boarding school here in the US to study at this moment, at this time. Thank you so much. So you can start the wonderful presentation right now. Awesome. Thank you so much, Juan. We appreciate it. And hello, everyone. Thank you for joining us today for our presentation about the Cambridge School of Weston. My name is Randy Joes. I'm the Associate Director of Admissions and International Recruitment here at CSW, and I'm so excited to share a little bit about our journey today. I am also joined by my colleague, Po Wang. And Po, would you like to do a quick introduction for yourself? Sure. I'm happy to be here and to see everyone. So my name is Po Wang. I'm the International Director of International Education and Global Engagement. And I just joined Randy and to share more about Cambridge School of Weston with you. And I hope if you have any questions, and I will be here ready to answer. Xin chào tất cả quý vị phụ huynh và các bạn học sinh. Tôi là Randy, là đại diện tuyển sinh của trường The Cambridge School of Weston, và tôi rất là hân hạnh có mặt tại buổi webinar ngày hôm nay để chia sẻ thông tin với quý vị phụ huynh và các bạn học sinh về nhà trường. Và cùng với tôi ngày hôm nay thì có đồng nghiệp của tôi, đó là thầy Po Wang, là giám đốc tuyển sinh của trường The Cambridge School of Weston, tham dự và chia sẻ thông tin về các chương trình dành cho học sinh quốc tế theo học tại trường The Cambridge School of Weston. Awesome. So we're going to get started here, and we're going to talk about both what's happening on campus, a little bit about our support for international students, and of course a bit about the admissions process as well. So first things first is location. So in terms of students coming to CSW, it's important to showcase where our school is located here in the United States. So we are in the northeast of the United States, specifically in the state of Massachusetts, and we are located in Weston, Mass, which is roughly 12 miles away from the city of Boston, if folks are looking into that, and roughly 19 miles or so from Logan International Airport. So for students and families who are coming from overseas, we have close proximity to a large international airport, as well as a large metropolitan college-age going city like Boston, and all the surrounding areas are fantastic for our students to learn and to play and have a good time. Trước tiên thì tôi sẽ xin giới thiệu với quý vị phụ huynh và các bạn học sinh, đó là về vị trí địa lý của trường The Cambridge School of Weston. Thì trường ở Cambridge chỉ có 12 dặm đến thành phố Boston và khoảng 19 dặm là đến sân bay quốc tế Logan của Boston. Thì Cambridge với Boston gần như là sát cạnh nhau, và gần như là đi lại giữa không có cái ranh giới gì cả. Nhiều khi là các bạn có thể rằng là xem thông tin của một số các cái trường đại học thì các bạn nhìn thấy rằng là trường ở vị trí Cambridge, nhưng nhiều khi mọi người gọi đó là thuộc về khu vực Boston.
And in terms of the surrounding area here in Weston, Massachusetts, where our campus is located, again, in the eastern part of the state, about 25 minutes again from Boston, very rich cultural, academic, economic, and arts resourced region. And it's a very safe, friendly, and welcoming environment here in Weston. And our families really enjoy the scenery and really enjoy just being able to send their students to a safe environment if they're going to go overseas. Khu vực của Weston, Massachusetts thì đây chỉ có 25 phút để có thể lái xe từ trường Weston đến với Boston, nhưng quý vị phụ huynh có thể nhìn thấy một cái sự vô cùng là khác biệt ở xung quanh khuôn viên của nhà trường là có rất là nhiều cây xanh, và đây là một khu vực rất là đa dạng, giàu có thể nói là dân trí cao tại khu vực của Massachusetts, cả về vấn đề kinh tế, văn hóa, giáo dục tại khu vực này. Và đây cũng là một khu vực rất là an toàn, thân thiện và rất là chào đón mọi người đến từ mọi quốc gia khác nhau, mọi sắc tộc khác nhau theo sinh sống, học tập tại khu vực này. Now, a couple of quick fast facts about CSW, a couple of things I want to highlight quickly. For students here on campus, we have roughly 310 students here at CSW. About 70% are day students here and about 30% are boarding students. We have representation from roughly 11 countries outside of the United States, with 15% of our total population that are international students. And, you know, with regard to our academics and sort of everything that we have to offer on that end, we have over 250 plus courses for students to choose from in a very vibrant academic setting here at CSW. Tôi xin chia sẻ một số những thông tin cơ bản về trường The Cambridge School of Weston. Thì trường có khoảng 310 học sinh trong năm học năm nay, và trong đó là 70% học sinh theo học ở trường là học sinh ở nội trú. Như vậy là khoảng hơn 200 học sinh là theo học ở nội trú và 30% là học sinh ở khu vực địa phương theo học tại trường The Cambridge School of Weston. Và học sinh của chúng tôi thì đến từ hơn 11 quốc gia khác nhau trên toàn thế giới. Trong đó thì trong bộ phận học sinh thì có khoảng tầm 15% là học sinh quốc tế đang theo học tại trường The Cambridge School of Weston. So now we're going to get into the academic overview of what our system looks like here at CSW. And it's a little bit different than what your traditional high school in the United States will be. Và đây là những cái hình ảnh mà tôi sẽ chia sẻ với các bạn về chương trình đào tạo tại trường The Cambridge School of Weston, là một chương trình vô cùng là sáng tạo, khác với những chương trình đào tạo truyền thống của các trường trung học phổ thông khác tại Hoa Kỳ. Now, in a typical school schedule, you may see students that take, 4 or so marking periods per year. Sometimes they're referred to as 2 semesters in the fall and spring. But here at CSW, over to the right, we actually have 6 marking periods that we call mods. And each mod lasts roughly 6 weeks long, and students are only taking 4 class periods per day. Các bạn sẽ có thể nhìn thấy đây là thời khóa biểu trưng của một phía bên tay phải của quý vị, tay trái của quý vị phụ huynh, đó chính là cái mô hình hay là lịch học truyền của các bạn ở các trường trung học phổ thông truyền thống. Còn phía ở bên tay phải đó là lịch học của trường The Cambridge School of Weston. Và nhà trường thông thường các bạn học sinh ở các cái trường mà truyền thống thì sẽ học gọi là 4 cái chu kỳ trong một năm. Còn tại trường The Cambridge School of Weston thì các bạn học theo mô hình gọi là MOS. Và với chương trình MOS system này thì các bạn sẽ được chia các cái môn học theo cái thời khóa biểu học theo cứ 6 tuần là các bạn sẽ học khoảng tầm là 4 môn học, và trong 6 tuần các bạn sẽ thực hiện các môn học, và trong một buổi học các bạn sẽ học 4 môn cố định. Now, this is a sample schedule of what we may see from a student in the 9th grade, but a couple of things I do want to highlight about the module system is, one, we really try our best to give variety and opportunity for students to learn subjects that they're passionate about throughout their time at CSW. And as you can see, no 2 mods are the same. And so what allows our students to have is great depth and breadth of opportunity to engage in their academics and doing a real deep dive into the things that they're studying, while also gaining those soft skills of public speaking, of creative writing skills, and working collaboratively with one another. So every class that is selected here is classes that both will satisfy graduation requirements, but also will satisfy what the student wants to learn, and they'll continuously have more options as they go along there at CSW. And each class lasts roughly an hour and a half long, which allows the students to engage with the faculty, with their classmates, and with the material on such a deep level.
Đây là cái module system của trường The Cambridge School of Weston, thì quý vị phụ huynh có thể nhìn thấy là có 6 module theo học trong suốt một cái năm học, và trong đó thì các bạn học sinh với cái với khóa biểu và cái mục tiêu của trường The Cambridge School of Weston chúng tôi đó là các bạn không chỉ học những cái kiến thức cơ bản mà các bạn còn có những cái để phát triển những cái kỹ năng mềm, để phát huy những cái niềm đam mê của các bạn, để mà tối ưu hóa được thời gian của các bạn khi mà các bạn theo học tại trường The Cambridge School of Weston. Thì các quý vị phụ huynh và các bạn nhìn thấy là một lớp học của các bạn học sinh sẽ diễn ra trong khoảng tầm là 90 phút, thì các bạn học sinh sẽ có đủ thời gian để mà tiếp thu kiến thức, để mà trao đổi với lại các thầy cô giáo, để mà giải đáp mọi những cái thắc mắc, những cái băn khoăn trong cái quá trình mà các bạn học. And before we move on, every single piece of what the module system offers is very intentional for allowing students to, again, not only learn the subjects that they want to learn, but also having intentional breaks so that they can meet with their advising group, that they can have an hour for lunch, that they can have a break in between the final blocks of the day. And so that way we're not overwhelming the students, so that way they can take some time to digest what they learned in the classroom, perhaps meet with faculty like Poe to discuss a little bit about what happened in the class that day, and also to get the support that they need in case they need extra help outside of class. Và trong mỗi một cái lớp học thì các bạn học sinh sẽ có những cái khoảng thời gian gọi là thời gian nghỉ giữa các cái lớp học, để các bạn có thể là trao đổi những cái thông tin với thầy cô giáo, những cái khó khăn mà các bạn mắc phải trên lớp học, hay là các bạn muốn tìm hiểu các cái thông tin thêm, và hay là các bạn có cái thời gian cho chính bản thân mình để mà tìm hiểu các cái bài học khác trước cái giờ học tiếp theo. Thì đó là để đảm bảo cái việc rằng là các bạn có cái khoảng thời gian thư giãn giữa các cái lớp học khác nhau, để mà tạo ra cái môi trường học tập hiệu quả cho các bạn. Với cái module của trường The Cambridge School of Weston thì không chỉ đảm bảo cho việc là các bạn đạt được tất cả những cái yêu cầu mà để tốt nghiệp trường The Cambridge School of Weston, mà còn đảm bảo việc rằng là các bạn có thể học được những cái kiến thức, phát huy được những cái tiềm năng và học được những kỹ năng mềm trước khi mà các bạn bước vào môi trường đại học. So in essence, when it comes to the academics, again, we want to leave the ordinary behind. So everything we do at CSW is very student-centered. There's active and intangible engagement inside and outside the classroom. It's a very challenging and innovative curriculum, really giving a college preparation foundation for all of our students, and also all having a focus around social justice that is threaded throughout the entire campus. Chương trình đào tạo tại trường The Cambridge School of Weston sẽ tạo ra một cái sự đa dạng về học hỏi của các bạn học sinh ở mọi khía cạnh khác nhau trong cuộc sống. Ngoài việc tạo ra kiến thức cho các bạn một cái nền tảng kiến thức các bạn vững chắc trước khi các bạn bước vào các trường đại học, và trong đó tất cả mọi chương trình của trường The Cambridge School of Weston là học sinh ở trung tâm của mọi sự chăm lo của mọi chương trình được thiết kế tại trường The Cambridge School of Weston. Mọi các hoạt động được tạo ra để cho các bạn học sinh có thể học và tìm hiểu cái cuộc sống xung quanh, để tìm hiểu về môi trường xung quanh của mình, những cái thách thức, những cái đổi mới, những vấn đề về luật pháp, những vấn đề về sự công bằng luôn luôn sẽ phải diễn ra cho các bạn học sinh, cho tất cả các bạn học sinh theo học tại trường The Cambridge School of Weston. And so when it comes to being social justice minded, we really want to engage our students in topics that are affecting our world day to day. So we help to learn historical and contemporary issues from perspectives from all over the world, and understanding models of social change and advancing human rights. And so all that to say is that this will be something that is explored throughout the time at CSW, and it's very important to our identity and making sure that we are actively learning and moving towards a just and compassionate world. Cái điều đầu tiên mà tôi muốn chia sẻ đó là về vấn đề gọi là social justice minded, có nghĩa là những cái suy nghĩ, những cái của các bạn ấy luôn luôn là có cái sự công bằng ở trong xã hội. Thì các bạn sẽ được khám phá rất là nhiều các cái lĩnh vực khác nhau trong cái quá trình mà các bạn học tại trường The Cambridge School of Weston. Các bạn ví dụ như các bạn học về lịch sử, về rất là nhiều ở dưới các cái hình thức khác nhau, trong cái sự kết hợp khác nhau giữa cái sự truyền thống và hiện đại, để các bạn có một cái sự hiểu biết một cách sâu sắc về văn hóa, về văn hóa cũng như là về lịch sử tại cái thời điểm đó cũng như thời điểm hiện giờ, để có cái sự khi đưa ra những cái quyết định, các bạn có những cái quyết định một cách là sáng suốt, hay là có những cái quyết định dựa trên hay là những cái phán xét dựa trên những cái bằng chứng, dựa trên những cái thông tin đầy đủ mà các bạn có. And one of the ways that we do this in terms of learning about the social justice piece is having a program we have called PACE. PACE stands for Promoting Awareness and Community Engagement, which all this means is that each and every year that the student is at CSW, we're going to build upon foundational skills that help students explore concepts, for example, related to community citizenship, to
understanding of mental, physical, emotional health, to exploring historical roots of repression, and then finally to helping students prepare for life outside of CSW. Với rất là nhiều thứ diễn ra trong cuộc sống, trong cuộc sống ngày hôm nay, thì các bạn học sinh tại trường The Cambridge School of Weston được trang bị đầy đủ các cái kiến thức để về cái sự nhận thức về tất cả những cái điều gì đó xung quanh, để các bạn chẳng hạn về sức khỏe tinh thần, hay là về cái vấn đề là về các vấn đề chính trị, về các cái vấn đề về văn hóa, về tất cả mọi các cái vấn đề mà sẽ tác động đến cái vấn đề học tập cũng như vấn đề phán xét của các bạn, để các bạn có một cái sự chuẩn bị tốt hơn trước khi mà các bạn bước vào môi trường đại học. Now, when it comes to the international education here at CSW, it's a dedicated year-round program that includes gatherings and workshops and advising, and again, intentionality when it comes to welcoming international students and families to CSW. There's also comprehensive support for students in college counseling and mental health, or residential life and advising, and so everything that we offer for our students in that respect is geared towards having a fulfilled experience, and one that's very welcoming and very safe. For students to then explore all that CSW has to offer. And there's also opportunities for leadership, for intercultural exchanges, and foreign language study, and more. Tại The Cambridge School of Weston, chúng tôi có rất là nhiều những cái chương trình để mà hỗ trợ các bạn học sinh quốc tế, để đảm bảo các bạn cảm thấy đây là cuộc sống ở nhà của mình. Các bạn có cái sự khám phá về các sự đa dạng khác nhau, các cái hay là các cái workshop, các cái chương trình tư vấn, các cái chương trình hỗ trợ của các cái đội ngũ thầy cô giáo ở trong trường, có những advisor ở trong trường, ở trong ký túc xá của các bạn, những cái cơ hội để mà các bạn khám phá các cái vị trí khác nhau, để bên ngoài cái vấn đề học tập thì có thể là vị trí chẳng hạn như lãnh đạo, hay là những các cái chương trình để mà giao lưu văn hóa, những cái chương trình về học tập về ngôn ngữ, và rất là nhiều các cái cơ hội, những cái hỗ trợ ở trường The Cambridge School of Weston để các bạn học sinh quốc tế có thể khám phá cuộc sống của học sinh, khám phá nền văn hóa, khám phá những cái kiến thức, cái niềm đam mê của các bạn trong quá trình các bạn học tập tại trường The Cambridge School of Weston. So now we're going to move over to a bit about student and residential life, right? Because this is all part of the entire boarding experience here at CSW. And so part of this, of course, is being engaged outside of the classroom. So this is on the screen, a sample of some special interest clubs and activities that students can be a part of. That's outside of school, whether that's the Model United Nations Club, to anime, to rock pop ensembles and art club, and more. So there's so many options for students to be involved in clubs and organizations that they're interested in. And if there isn't one that you see on the list, we can certainly help to help you create that club or organization. Sau đây thì tôi sẽ giới thiệu đến quý vị phụ huynh và các bạn học sinh về các cái hoạt động ngoại khóa cũng như các cái câu lạc bộ tại trường The Cambridge School of Weston. Thì đây là một trong những cái ví dụ mà quý vị và các bạn học sinh có thể nhìn thấy rất là nhiều các hoạt động khác nhau để các bạn học sinh có thể tham gia. Ví dụ như rằng là Model UN, hay là các bạn muốn tham gia về các công hoạt động liên quan đến âm nhạc, hay là robotics, hay là nghệ thuật. Các bạn có rất là nhiều lựa chọn khác nhau để mà tham gia vào các hoạt động để mà khám phá cái niềm đam mê của mình khi mà các bạn theo học tại trường The Cambridge School of Weston. We also have affinity and alliance groups, for students who identify in a particular, that have a particular background or ethnicity that they want to explore here at CSW. So that, again, you can see the list on the screen that range from the Men of Color group, which actually I'm a part of on campus, the Asian Affinity group, to the Mixed Heritage group, Circle of Sisters Club, the United Students of Color. So there's so many options, again, for students to have an opportunity to explore their identity and to celebrate their identity here at CSW. Tại The Cambridge School of Weston, chúng tôi thì luôn luôn là tôn trọng tất cả những sắc tộc khác nhau, và các bạn học sinh theo học tại trường thì các bạn có những cái hình thành các cái nhóm khác nhau để mà tạo ra, để đưa thảo luận những quan điểm, để đưa ra những cái ủng hộ những cái suy nghĩ của mình, và đưa ra những cái hành động và có những cái hành động để mà ủng hộ cho những cái quan điểm và suy nghĩ đó của các bạn. Thì có rất là nhiều nhóm các bạn học sinh khác nhau ở trong trường, ví dụ như rằng là ví dụ như là các bạn United Students of Color, có nghĩa rằng là học sinh có đến từ rất là nhiều các cái màu sắc khác nhau, hay là các bạn học sinh Mỹ, những học da trắng chống lại cái sự phân biệt chủng tộc, hay là các bạn có cái sự phân biệt về
về giới tính khác nhau, hay rằng là có rất là nhiều các cái nhóm để các bạn có thể là hỗ trợ các bạn học sinh trong trường để hiểu rõ hơn, và cũng là hỗ trợ các bạn học sinh ở trong trường có cái sự gọi rằng là hiểu biết, có cái cảm thấy rằng là mình được chào đón tại trường The Cambridge School of Weston. Hoặc khi các bạn có bất cứ thắc mắc, bất cứ những cái điều gì mà các bạn cần cái sự hỗ trợ, thì các bạn sẽ có thể là trao đổi hoặc là với nhóm của mình, trao đổi với các thầy cô giáo của mình. And for students from all over campus, whether domestic or international, they can hold leadership positions here at CSW as well. So students having a say, right, having a seat at the table to express their opinion about things they'd like to see at CSW, changes they'd like to make, whether that's within the curriculum committee or whether that's being town meeting moderators that we have, assembly coordinators. There are 2 students who sit as voting members for our board of trustees who get to help and to spread the awareness from the student body to the board of trustees. So all this to say that students can hold leadership positions that are real pivotal in the making and the community that we're forming here at CSW. Tại The Cambridge School of Weston thì các bạn học sinh còn có những cái cơ hội để mà phát triển cái khả năng lãnh đạo của mình. Các bạn có thể khi các bạn muốn thực hiện một cái dự án nào đó, các bạn thực hiện một cái đam mê nào đó, các bạn có thể xây dựng ra cái nhóm của mình. Các bạn có thể các bạn có thể đưa ra những cái chương trình, những cái hoạt động cùng với cái sự hỗ trợ của các thầy cô giáo, có được cái sự đón nhận là gần như là bầu cử của các bạn ở trong trường để có được những cái vị trí lãnh đạo khi mà các bạn tham gia vào trong những cái nhóm đó. Và tại trường có rất là nhiều các cái nhóm khác nhau, có rất là nhiều các committee, có rất là nhiều các cái board khác nhau để các bạn có thể, nếu như mà các bạn không có một cái ý tưởng nào đó về một cái hội nhóm nào để các bạn thực sự là muốn học một cái chương trình nào đó mà các bạn muốn xây dựng, thì các bạn có thể tham gia vào những cái nhóm mà đã có sẵn ở trong trường. And this is also just a sample of student activities that may happen on the weekends, right? For boarding students and having something to do, having to be able to engage with one another, with their classmates, with the local community. So this is just a little list of things that students can do on the weekends, especially being able to join day students as well, going to, the Celtics games in Boston, to bowling, to apple picking, especially in this beautiful fall weather that we're having. And so all this to say that we have options for students to engage with one another on the weekends if they end up boarding here at CSW. Và đây cũng là một trong những cái sample nhỏ, có nghĩa rằng là một vài cái ví dụ về những cái hoạt động của các bạn học sinh theo học tại trường The Cambridge School of Weston. Thì vào những cái ngày cuối tuần thì các bạn hoặc là trong những cái sau các giờ học, các bạn có thể tham gia vào rất là nhiều các cái hoạt động khác nhau. Các bạn có thể tham gia vào các hoạt động tại trường, hoặc là các bạn có thể tham gia các cái hoạt động ở phía ngoài phạm vi của nhà trường. Bởi vì cái khoảng cách từ trường The Cambridge School of Weston đến Boston rất là gần, cho nên các bạn có thể thực hiện được rất là nhiều các cái chuyến đi khác nhau để có thể đi xem phim, có thể đi mua sắm, có thể đi khám phá các khu vực tại Boston, có thể đi tham quan các cái trường đại học tại Boston, có thể đi hái táo, có thể tham gia vào các hoạt động ngoài trời khác nhau. Rất là nhiều các hoạt động mà các bạn có thể tham gia khi mà các bạn theo học tại trường The Cambridge School of Weston. We also do offer interscholastic athletics. So these are our quote unquote varsity teams that students can participate in when they come to CSW. So we are very heavily involved within the athletics here. And if you don't want to do a sort of interscholastic varsity sport, there's also recreational activities that we will share on the next screen. But the list that you see here on the screen, from volleyball all the way down to baseball, are the teams now that we currently do have here on campus. Và đây là một số các cái đội tuyển chơi thể dục thể thao tại trường The Cambridge School of Weston, hay còn gọi là Interscholastic Athletics. Thì với cái chương trình này, với các bạn nếu thực sự muốn chơi thể thao ở cái mức độ chuyên nghiệp thì các bạn có thể tham gia vào các cái câu lạc tham gia vào các đội tuyển khác nhau như là volleyball, soccer, cross country, field hockey và các cái hoạt động khác. Ngoài ra thì nếu như các bạn muốn tham gia vào cái tham gia vào các nhóm hay tham gia vào các hoạt động để các bạn có thể chỉ gọi là chơi để giải trí thôi, thì thầy sẽ giới thiệu với các bạn trong cái slide tiếp theo. And then, so this is the other activities, recreation athletics, and also we have a wilderness program where students can go hiking and climbing, cycling and kayaking. So again, just other options for students if they don't want to do direct, varsity sports, they can certainly do a lot of other recreational activities to keep them active and engaged.
Và đây là những cái hoạt động thể thao khác mà các bạn hoàn toàn có thể tham gia khi theo học tại trường The Cambridge School of Weston. Nếu các bạn không thực sự là những cái bạn học sinh mà chơi thể thao rất là giỏi để tham gia vào những cái đội chuyên nghiệp tại trường The Cambridge School of Weston, thì các bạn có thể tham gia vào các hoạt động để khám phá. Ví dụ như là các bạn có thể đi leo núi, đi xe đạp, hay là đi kayaking, hay là các bạn có thể tham gia vào rock climbing, có nghĩa là hay là golf, có thể chơi golf, hay là table tennis, hay Zumba, badminton là cầu lông, hay các bạn có thể tập yoga, pilates, hay fencing, có nghĩa là như đấu kiếm. Có rất là nhiều các hoạt động khác nhau tại trường The Cambridge School of Weston cho các bạn lựa chọn nếu như các bạn thực sự không có chơi các cái môn thể thao hoặc nặng. Now, I know this is a bit of a hard switch over, but just wanted to highlight a few things as we switch gears over to the application process. And this is just a list of sort of college acceptances for our international students from the past 5 years or so. We are still sort of updating our list from 2021, so I apologize for not having those numbers. But as you can see, our students get into some wonderful universities and colleges when they're done with CSW, and our college counseling office does a tremendous job of working with these schools to let them understand the type of students that are coming from CSW, and just rest assured that your student is in good hands and getting to a terrific college or university here in the States or otherwise, if they so choose to do so. Đây là danh sách các trường đại học mà các bạn học sinh của trường The Cambridge School of Weston đã được nhận vào từ những năm 2010 cho đến năm 2020. Những cập nhật về thông tin của năm 2021 thì tôi có thể chia sẻ với quý vị và các bạn học sinh sau, vì chúng tôi chưa có hoàn thiện cái thống kê đó. Thì đây là những cái trường đại học vô cùng là xuất sắc của các cái trên toàn nước Mỹ. Các bạn học sinh của The Cambridge School of Weston được đón nhận cái sự hỗ trợ của các thầy cô giáo, của advisor tại trường rất là nhiều trong vấn đề chuẩn bị cho các chương trình vào đại học, chuẩn bị cho hồ sơ vào đại học như thế nào, và advisor hay là những tư vấn đại học của nhà trường cũng chia sẻ với những trường đại học này về cái chương trình đào tạo tại trường The Cambridge School of Weston, cái mô hình đào tạo ra sao, cái sự khác biệt như thế nào, và chia sẻ cái sự hiểu về học sinh của những là các bạn học sinh nộp hồ sơ là những bạn học sinh như thế nào, tại sao các bạn lại phù hợp với những trường này. Với cái sự hỗ trợ vô cùng tuyệt vời tại trường The Cambridge School of Weston, các bạn học sinh của trường The Cambridge School of Weston được nhận vào các trường đại học hàng đầu như là Carnegie Mellon, Cornell, Duke, Emerson, Fulbright, George University, Penn State, University of Virginia, Vassar College. Các bạn có thể nhìn thấy là UC Berkeley, Illinois, Champaign, Amherst, rất là nhiều các cái trường đại học danh tiếng trên toàn nước Mỹ. Okay, so now we're going to share just a little bit about the admissions process for this coming year. And I think it's important to kind of highlight what the steps are a little bit. That way you get a sense of what we offer. So first things first, we do have an updated international student website. For folks who are interested, they can go to the link on the screen, and we'll have the links later on, but it's very easy to find for students to take a look at some of the updated information there, including information about the process of applying, as well as some FAQs that they can also look into. One of the things we do ask students, if you'd like to move forward in our process, is to fill out the inquiry form first, if possible. So you can see the link there on the screen for that as well. We have students applying to CSW through the student application online with the SAO application. For a lot of international families, that's actually an easier application to use, which is great. Or obviously through Ravenna, which is the platform that we use for the inquiry form and all of the programming that we do later on. And I just wanted to provide the email address for our office as well as the phone number. Đây là quy trình tuyển sinh của trường The Cambridge School of Weston cho năm học 2021-2022 với những cái thông tin mà được cập nhật của trường về những điều kiện tuyển sinh dành cho học sinh quốc tế. Thì quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có thể nhìn trên website của nhà trường csw.org admission international student. Các bạn sẽ đọc các thông tin, tìm hiểu những thông tin về những quy định, những cái yêu cầu của nhà trường đối với các bạn học sinh quốc tế. Và đồng thời trước khi, nếu như các bạn muốn nộp hồ sơ cho trường The Cambridge School of Weston, thì các bạn học sinh sẽ cần phải điền cái inquiry form với tất cả những cái thông tin của các bạn ở trong đó. Thì trước khi các bạn có thể apply cho trường The Cambridge School of Weston, thì để apply cho trường The Cambridge School of Weston thì các bạn có thể sử dụng hai hệ thống. Một là hệ thống SAO trong cái phần của SSAT, và với cái hệ thống này thì các bạn cũng có thể apply cho nhiều các trường nội trú khác nhau, và đấy cũng là một cái hệ thống đơn giản cho tất cả các bạn. Hoặc rằng là các bạn có thể sử dụng hệ thống Ravenna, và cái hệ thống này có kết nối với các cái hệ thống nội bộ của trường The Cambridge School of Weston. Vì thế tất cả các thông tin của các bạn sau này sẽ được chuyển đổi sang cái hệ thống của nhà trường. Và nếu như các bạn có bất cứ câu hỏi gì thì các bạn có thể sau này các bạn có thể liên hệ trực tiếp tới theo địa chỉ admission
at csw.org, hoặc là các bạn có thể liên hệ trực tiếp với số điện thoại của văn phòng tuyển sinh của trường The Cambridge School of Weston theo cái slide mà thầy có chia sẻ ở trên đây. And so this year, again, we're going to be SSAT and ISEE test optional. So what that means is that students do not have to submit test scores from those two particular exams. It's okay. We don't need to see them. It will not hurt your application if you do not submit those scores to us, which is totally fine. We have so many other things that we can look into for your application. We do ask for international students to submit an English proficiency exam, and the exams that we do accept include TOEFL, IELTS, and this year we are also including the Duolingo English test. So we have the 3 options for students to submit their English proficiency exam to us, and hopefully this will give more options for students and families, a bit more accessible for them to submit some of those scores to us. Now, we do require an interview for our admissions process. Now, I know today we have some students who will be talking with us today, but just know that there is a longer form interview that we will have to complete as part of the process. Now, this is a virtual session, which includes a virtual tour in the beginning. The interviews are being done virtually for all students, including domestic students. Now, for international students, you can do the virtual session with a counselor like myself, or you can also submit Vericon as your your interview submission, and that's fine, and then we'll take that. So one or the other is good with us. There's also, for those who are able to come to campus, we do have optional on-campus group tours this fall, and then we also have other virtual programming that you can find on our website under the Admissions Events tab. Tới đây là những cái điều kiện tuyển sinh của trường The Cambridge School of Weston cho năm học 2021-2022. Thì đối với bài thi SSAT hay là ISEE thì hoàn toàn là có tính lựa chọn. Nếu như các bạn, ví dụ như ở Việt Nam thời điểm giờ thì chúng ta đã lockdown rất là nhiều, việc để mà các bạn có được thực hiện được những bài thi này thì rất là khó khăn. Vì thế cho nên rằng là các bạn đây chỉ là lựa chọn mà thôi. Và nếu các bạn đã thi trước rồi, hoặc là các bạn sẽ tham gia vào những kỳ thi sắp tới, thì các bạn hoàn toàn có thể nộp được điểm thi SSAT cũng như ISEE cho trường The Cambridge School of Weston. Điều kiện thứ hai đó điều kiện kiểm tra về cái khả năng tiếng Anh của các bạn. Thì nhà trường chấp nhận các cái điểm như TOEFL, IELTS, và năm nay thì nhà trường bắt đầu chấp nhận điểm Duolingo. Thì nếu như mà các bạn chưa có thi được IELTS thì các bạn có thể tham gia các bài thi TOEFL theo diện rằng là home version, hay là Duolingo test thì hoàn toàn là online test. Và nhà trường yêu cầu là tất cả các bạn học sinh khi nộp hồ sơ cho trường The Cambridge School of Weston thì các bạn sẽ tham gia vào các cuộc phỏng vấn, và cuộc phỏng vấn này thường là những cuộc phỏng vấn online và gọi là virtual section. Thì các bạn sẽ đồng thời sẽ tham quan được các cái cơ sở vật chất của nhà trường, và các bạn sẽ có phỏng vấn sâu với đại diện của nhà trường. Và sau một cái, các bạn học sinh có thể trước khi đưa ra cái quyết định rằng là các bạn có muốn theo học tại trường The Cambridge School of Weston hay không, thì đây rất là phù hợp với các bạn trong cái thời điểm mà nếu như mà Covid không có diễn ra, hoặc là các bạn học sinh hiện giờ đang diễn ra ở Mỹ thôi, thì các bạn hoàn toàn có thể đến thăm trường để xem là cái cơ sở vật chất, cái môi trường của nhà trường như thế nào, có phù hợp hay không. Và cái cuối cùng là các bạn học sinh có thể tham gia vào rất là nhiều các sự kiện online khác nhau mà nhà trường tổ chức, ví dụ như Open House, Student Panel, College Counseling và rất nhiều các hoạt động khác để các bạn hiểu rõ được rằng là như vậy rằng là các cái dịch vụ của nhà trường cung cấp như thế nào, hoặc các bạn có thể tham gia để trao đổi các cái ý kiến hay là tìm hiểu thông tin về nhà trường thông qua các bạn học sinh đang theo học tại trường. Now, just a few tips before we move forward about the application process for the students in the room and the families. So you want to make sure when you're applying to schools, regardless if it's CSW or not, you want to make sure you maximize your space. And so if there are questions that are there, make sure you answer every question as best as you can and make sure no space is left untouched. You also want to be able to share your story, not share anyone else's, right? For the students who want to hear your voice within the application. Also, it's okay to reference things you may have researched for a school. And so if you know about CSW's mission or some of the activities we have, the module system, you want to turn that research into results and just making sure that you can refer back to the research that you've done for the school in the application. It's totally fine to reference things that you've learned. And then, like I mentioned, just don't leave any questions unanswered. So that way we have the full complete application and also the full picture of who you are as best as possible.
Cái quá trình để mà các bạn hoàn thiện cái application hay đơn nhập học của các bạn cho trường The Cambridge School of Weston, thì trường The Cambridge School of Weston là mong muốn để nhìn thấy được rằng là bạn là ai, bạn là học sinh như thế nào, bạn có phù hợp với môi trường của chúng tôi hay không, trước khi mà nhà trường đưa ra những quyết định rằng là chúng tôi có nhận bạn hay không. Bởi vì các bạn sẽ là một thành viên trong một cái gia đình lớn của The Cambridge School of Weston, thì các bạn còn phải phù hợp với các bạn học sinh khác, các bạn phải phù hợp với chương trình đào tạo của nhà trường, với những cái vision của nhà trường. Vì thế cho nên trên cái application của các bạn cần phải đảm bảo việc rằng là truyền đạt được tất cả những cái thông tin mà nhà trường sẽ đọc ở trên đó. Các bạn có rất là nhiều các câu hỏi khác nhau và các bạn sẽ cần phải trả lời một cách rất là trung thực về cho những cái câu hỏi đó, tránh trong cái việc là các bạn là cái câu hỏi này khó không trả lời, cái câu hỏi này không biết trả lời như thế nào thì không trả lời. Các bạn hãy suy nghĩ thật kỹ và hãy tìm hiểu là vậy câu hỏi đó trả lời như thế nào, và mình có thể dùng những câu hỏi nào, câu trả lời như thế nào để thay thế cho những câu trả lời mà các bạn không tìm thấy ngay lập tức. Đồng thời rằng là khi mà các bạn hoàn thiện cái application cho trường nội trú thì các bạn sẽ cần phải viết là bài luận, và trong bài luận đó thì nhà trường muốn nhìn thấy rằng là bài luận của bạn chứ không phải là bài luận của một ai khác. Bài luận đó để nói về bạn, về cảm nhận của bạn, và đồng thời rằng là nếu như mà bạn nghiên cứu về cái mô hình học hay là chương trình đào tạo tại trường The Cambridge School of Weston thì các bạn hoàn toàn có thể thực hiện đưa những cái nghiên cứu của các bạn hay là đưa những cái sự hiểu biết của các bạn về nhà trường vào trong các cái bài luận, vào trong những câu trả lời của các bạn trong cái application của các bạn. Now, it's important for families to understand sort of what we were able to do for families, international students during COVID, right? So this past year, what did it look like for our campus? And I think folks like Poe and other members, including Lise, our head of school, were really instrumental into supporting our international families during this past year. So we did have our dorms open for the entire school year. We also did provide flexible entry points for the international students to come to campus. We, of course, will always be consulting with families for visa and travel and other F1 information that will be continuous, of course. We also did make adjustments for the curriculum to making sure that international students were able to enjoy or at least be a part and participate in the virtual hybrid learning model from different time zones, right, from around the world. We offered individual meeting times and office hours for students to make sure they felt supported where they were from wherever they were zooming into. And then throughout the year, provided health and well-being support, virtual activities, workshops, meetups, and more. So in all essence, we did our best to be continuous in terms of the support and being flexible in being able to teach our students and making sure the families feel they're supported. Dưới đây là những cái chính sách cũng như những cái hoạt động của nhà trường trong năm học vừa qua trong cái quá trình mà Covid, thì nhà trường cũng như đội ngũ lãnh đạo của nhà trường đã có những chính sách vô cùng là năng động để phù hợp với tất cả các bạn học sinh. Tại thời điểm hiện giờ thì tất cả các ký túc xá của nhà trường là được mở trong suốt cả năm học, có nghĩa là những ngày nghỉ lễ hay là những cái ngày nghỉ lễ lớn các bạn hoàn toàn có thể ở lại trường. Và với rất là nhiều các bạn học sinh mà chẳng hạn như rằng là những năm ngoái là các bạn không thể quay trở lại trường học, thì nhà trường có những cái lịch học rất là flexible, có nghĩa rất là năng động, có nghĩa rất là dễ thay đổi để phù hợp với cái múi giờ của các bạn trong cái quá trình mà các bạn học ở đó. Và đồng thời thì nhà trường có rất là nhiều các cái dịch vụ hỗ trợ các bạn học sinh khác nhau trong vấn đề visa, trong cái quá trình các bạn travel đến Mỹ hay trong cái quá trình các bạn travel ở nội địa, và những cái thông tin để liên quan đến những cái vấn đề visa của học sinh. Nếu như có bất cứ cái biến đổi gì trong cái chính sách về nhập cư hay chính sách về cho học sinh quốc tế, tất cả những cái sự thay đổi đó của nhà trường để đảm bảo sao học sinh có thể tối ưu hóa được cái vấn đề học tập của mình và cảm thấy rằng là được hỗ trợ về tất cả mọi mặt, về cả vấn đề tinh thần cũng như là về vấn đề hỗ trợ về vấn đề văn hóa và tất cả các vấn đề xung quanh để các bạn cảm thấy yên tâm và tự tin trong cái quá trình học tập tại trường The Cambridge School of Weston. And then just to let you know, for the COVID policies for this fall, we are requiring vaccination against COVID-19 for all students, faculty, and staff. We are asking our students to mask indoors in the classrooms, theaters, and more, but students are able to take off their mask outside. Again, it's a bit safer for those students at this point. We are trying to have as much programming outside as possible, and we're also doing daily health checks through our One Medical application that's on mobile devices. And then for anybody who is not unvaccinated, we are asking for a negative COVID test, especially for folks traveling internationally who want to visit campus. We do ask for that information before coming to campus. So really trying our best to keep our campus open and safe for all students, families, and our faculty and staff. Và đây là chính sách liên quan đến vấn đề
COVID của năm học 2021 của trường The Cambridge School of Weston, thì tất cả các thầy cô giáo và cũng như là các bạn học sinh theo học tại trường The Cambridge School of Weston là được yêu cầu phải tiêm vaccine để phòng chống COVID. Và đồng thời khi mà các bạn ở trong các cái phòng học, ở trong các cái tòa nhà thì các bạn được yêu cầu để đeo khẩu trang. Còn khi mà các bạn tham gia vào các hoạt động ở phía bên ngoài các tòa nhà, phía ngoài trời, thì đó là một cái lựa chọn của các bạn có thể giữ khoảng cách giữa các bạn học sinh khác và không cần phải đeo khẩu trang. Và nhà trường cũng đang cố gắng để mà có nhiều các hoạt động ngoài trời hơn nữa cho các bạn học sinh. Và thường xuyên thì nhà trường có cái hoạt động đó là kiểm tra cái sức khỏe của các bạn hàng ngày để xem là cái tình hình sức khỏe của bạn như thế nào. Và với các bạn học sinh quốc tế mà muốn đến tham quan trường The Cambridge School of Weston, nhà trường luôn luôn chào đón trong tại thời điểm này. Tuy nhiên thì các bạn sẽ cần phải có bằng chứng cụ thể để chỉ ra rằng là các bạn không có bị COVID, có nghĩa là các bạn là âm tính với COVID trước khi mà các bạn có thể đến trường The Cambridge School of Weston để tham quan trường. All right, now we have an exciting program coming up next summer and a big return for that. But Poe, I think this would be best if you want to speak a little bit about this. It's you're obviously our person that will be overseeing this program. So do you want to talk a little about the Global Summer Academy? Sure, I'll be happy to. Global engagement is sitting in the core value of CSW, and every year we not only sending our students out to different countries to explore the world, but also welcome international students come to our campus to learn about CSW and experience CSW experience. So in this summer, we are going to offer two programs. One is on-campus boarding program, and the other is a virtual program. So the on-campus boarding program, we have a enrollment for 40 students. They can living in our dorm and experience entire module system, 3 classes, academic classes, and 1 extracurricular activity class. And then we will take a student to visit different places, and including college. We may go to Harvard University, for example. And so this very integrated immersion program for students to really feel and to experience the CSW curriculum. And the virtual program will be online, and there'll be 3 hours long in the Asian time in the evening, and the student will take only 2 classes, and then between the class and student can also learn, will have a different workshops and to introduce the American school culture and college application concepts, and maybe to understand the history of United States. So we have a variety of different activities, very rich provided for the students. The dates for our program is from July 9th to 23rd, and that's in-person program, and 11th to 22nd is a virtual program. And we are welcome all the students from 7th to 12th grades. So if for high school students, they want to learn about CSW education, they can apply. Also for students, they are thinking about the future, come to United States to learn and to enroll in the high school, they can also come to the program and to have a taste about what American private high school education looks like. So in terms of classes, we will offer 1 English class, which is academic reading and writing. It's a really good pathway for students to understand how American high school English standard will look like. So they learn how to read, they learn how to write in American academic standard. And we also offer the other class, it's a social science related or interdisciplinary course. So it's not a typical traditional one course to talk about knowledge, but really experience all the student-centered education and a very frequent interaction between student and the teachers, so they can find from those classrooms. I just introduced some activities, wonderful activities we provide. We really hope the student and the family will consider and to come here as the first immersive and first-hand experience with CSW. And our application start October 15, and which is the
yesterday. And so if you like to learn more, and we have a website, and I can also send the application process and application forms later. Các bạn, sau đây thì tôi rất là vui mừng để chia sẻ với các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh. Đó là một cái chương trình sẽ diễn ra trong mùa hè này tại trường The Cambridge School of Weston. Đối với các bạn học sinh mong muốn tìm hiểu về nền văn hóa Mỹ, với các bạn học sinh mong muốn tìm hiểu là thế vậy thì trường The Cambridge School of Weston có phải là môi trường học tập phù hợp để các bạn theo học nội trú sau này hay không? Thì các bạn có thể tham gia vào một trong hai chương trình sau đây. Đó là chương trình học trực tiếp tại trường The Cambridge School of Weston hoặc là chương trình online. Thì với chương trình trực tiếp sẽ bắt đầu từ ngày 9 tháng 7 cho đến ngày 23 tháng 7. Còn với chương trình mà online sẽ bắt đầu từ ngày 11 tháng 7 cho đến ngày 22 tháng 7. Và các bạn học đến từ độ tuổi từ lớp 9, từ lớp 7 cho đến là lớp 12 hoàn toàn có thể tham gia. Các cái lớp học mà các bạn sẽ học trong cái thời gian mùa hè này thì đó là như là tiếng Anh, các cái môn liên quan đến xã hội, môn nghệ thuật và những cái khóa học khác nữa các bạn có thể muốn khám phá. Thì với các cái khóa học thì lịch online cũng như là lịch học trực tiếp sẽ là khác nhau. Các bạn học online thì sẽ học là hai lớp học trong một ngày, và trong giữa cái lớp học đó thì các bạn sẽ có các cái hoạt động khác nhau để các bạn có thể khám phá bản thân mình. Các bạn có thể khám phá về văn hóa Mỹ, có thể khám phá về các cái quá trình để mà apply, tìm hiểu cái quá trình để nộp hồ sơ cho các trường trung học phổ thông tại Mỹ. Có rất là nhiều các workshop khác nhau mà nhà trường sẽ tổ chức đan xen với các cái lịch học và cái thời gian biểu dành cho các bạn học sinh để mà tham gia vào chương trình Global Summer Academy tại CSW. Đó là vào thời gian thường là vào thời gian buổi tối của các bạn ở Việt Nam. Vì thế các bạn sẽ không bị ảnh hưởng đến những cái hoạt động trong ngày của các bạn khi vào trong mùa hè của các bạn. Nếu như các bạn nào thực sự mong muốn và tìm hiểu về chương trình này thì các bạn hoàn toàn có thể check application, tham gia hay là apply cái application của nhà trường. Và cái application của nhà trường cho chương trình mùa hè này đã được mở từ ngày hôm qua, đó là ngày 15 tháng 10. Awesome. Thanks, Poe. And exciting applications went live yesterday. So very pumped to have that there. So I know that was a lot of information, but thank you for listening to us today. You can see both Poe and I's email address there on the screen. So if you have any further questions after our whole program today, don't hesitate to reach out to us. We're certainly here to help and to provide more information about the application process and of CSW. So again, thank you so much for listening to us. And I'm sorry we went a little bit over, but I really appreciate the time. Dưới đây là cái địa chỉ email của tôi, cũng như rằng là nếu như và của thầy Poe. Nếu như mà các bạn học sinh cũng như quý vị phụ huynh có bất cứ câu hỏi gì thì quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có thể liên hệ trực tiếp với tôi hoặc thầy Poe về từng cái chương trình diễn ra tại trường CSW. Cảm ơn tất cả quý vị phụ huynh và các bạn học sinh đã tham gia vào buổi webinar ngày hôm nay. Thank you so much, guys. So right now we will move to the Q&A section, and if the student and parent have any questions, so they can ask your question before we move to the we will move to the interview section. Cảm ơn tất cả quý vị phụ huynh rất nhiều đã tham gia vào buổi webinar ngày hôm nay, và sau đây sẽ là phần hỏi đáp dành cho trường The Cambridge School of Weston. Nếu quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có bất cứ câu hỏi gì, bất cứ thắc mắc gì, quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có thể đặt câu hỏi trực tiếp cho thầy Randy và thầy Poe tại đây. Thì nếu như phụ huynh có thể đặt bằng tiếng Việt và tôi có thể dịch ra tiếng Anh cho các thầy. Thì không biết là quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có bất cứ câu hỏi nào dành cho thầy không ạ? Dạ vâng, bạn Phan Mỹ có thể đặt câu hỏi cho thầy. Yeah. So about the Doom. So when is like the holiday, does the Doom close? So if it's closed, then do we need to go home, or where will we leave? I'm asking. Yeah, so that's a good question. So I think the question is regarding sort of when the vacations, right, and the breaks, holiday breaks happen, sort of where do students go? So typically in this, and thank you for your question. And so typically for our students, as part of the application process and part of enrollment, students are also asked to have a guardian that is part of the process to help facilitate things just as this. And so for a lot of students during the holiday breaks, they could either be, staying with their guardian during those breaks, which typically it's a person that's in the United States and preferably in Massachusetts. But if not, then students do go home for those breaks as well. I know that we've been having some small conversations about keeping some dorms open for certain small breaks of time, but in a typical traditional sense that for the longer times that school is closed,
that we do ask students to work with their guardian to find a placement outside of CSW afterwards. Does that seem pretty correct, Poe, in terms of? Yeah, and so some students, they will also organize their breaks with their friends. They might visit friends' homes, and they might visit their relatives. And some students really want to have a trip to visit like a national park, so they can use those breaks. Usually we have only 3 longer breaks. There'll be one Thanksgiving and one winter break and one spring break. All other small breaks, and the student can stay in the dormitory. They don't need to move out. But those are 3 longer breaks. I think it is also good for students to meet their families, to have more time spent with maybe go home, and they miss food, they miss a lot of things at home, and there'll be good opportunities for them to get that is good for their well-being and the mental health. For sure. Thanks, Boy. Okay, but I have another question that Sure. about, I am very interested in computer science. Do you teach any like computer language like Java or Python? So in terms of specifically the type of computer science courses that we have, I don't know at the top of my head, but I know that there are some classes that will engage in programming such as Java and other platforms. So that actually might be something, if you want to look either on the website for under the academic section, under the math and science sections, you may be able to see some of the courses that we offer for those. But I know that students are engaging in that type of software work, especially within our robotics teams and our robotics classes, where students are using that sort of those platforms and those internet capabilities in order to kind of create their robots, or the systematic pieces that you need to do all that great innovative science. And so I apologize not knowing the exact classes that we have that will engage in that, but I do know that there are computer science courses that will engage in some type of the software that you're mentioning. And the other things I always suggest our families to think broadly and think about the location, because one of the best things for CSW is we are located in the center of many resources, including academic and technology. So we have so many big tech companies around here. So many schools provide great programs. So if you don't find a specific class in one school, it's very common. Because high school, sometimes we don't offer the very specific course about the specific language, those kind of things, but we can provide the resource, and you look around the city and you can find a lot of things you need and much more than you thought. So when you pick in the school and look in the school, we always suggest also look at the resource, the school, the surrounding place can offer, and that's all put into the consideration. Okay, thank you. That's all of my question. Thank you. Thank you. Okay, bạn Văn Anh Quân có câu hỏi gì? Bạn bật mic lên và đặt câu hỏi trực tiếp cho các thầy. Okay, so my question is, can you dive deeper in the AP subjects that the school has, especially that AP subjects that related to the medical field? That's a great question. And actually, in terms of speaking about our academics, so thank you for your question. So we actually do not offer honors or AP level classes here at CSW as part of the module system. And that's kind of intentional for a few reasons. One, that we didn't want our courses to be directed or have an end game with regard to having to study for an exam as part of the grading process. We wanted to have our students engaging in the material for learning the material for the sake of learning, right? You want to retain the information and not have to worry about what those exams may or may not do. And so our classes are very rigorous and challenging and innovative in that sense. And that way we've taken, actually, depending on the class, we've taken some elements of the AP style courses and infused them into some of the classes that we have offered. Now, with your question directly with regard to the medical field, there are some classes and some programs that may offer some interest for you in terms of going into the medical field, things like the biology of cancer class that we have here on campus. You know, these classes, again, are very structured and very directed for students like yourselves who are thinking about maybe the medical field in the future. And I think for many families,
it's good to understand that in order to get to that sort of medical field type of process, especially going into college, you also need a great foundational classes to help you get there. Things like physics and chemistry and biology and statistics, calculus. And then we also have all of those classes, plus having those specified classes, like I mentioned, like biology of cancer and other classes that we may offer for that year. So again, we don't offer APs or honors, but we offer some great college preparation for our students and giving you that great foundation to have all the sciences and the maths that you need in order to propel you to do even greater work in college that will help you then into the medical field later on. So I hope that's helpful in that. And Poe, feel free to add. Yeah, and I think in the United States, students usually don't go to medical school directly. They enroll in the pre-med course and in college. And those courses usually require those foundational, very solid foundational courses that which CSW will offer. Then we had a student in my class enroll in Harvard pre-med program and also get very good preparation before he went there. And the other thing about the AP is the AP program actually is shrinking in the United States because AP is a test-based design. And a lot of top private high school in the United States, actually, they are revisiting their AP curriculum. Actually, maybe they were removed from their school as well. Then there's a recent trend. And also for school like CSW, we are proud and we are confident about our curriculum. We provide a very in-depth program. We don't need the name of AP, but you can get all the knowledge of AP. Như vậy là câu hỏi của bạn Văn Quanh cũng giống như là câu hỏi của rất là nhiều các bạn học sinh khác và cũng như quý vị phụ huynh về cái lớp AP tại trường The Cambridge School of Weston. Ở đây có nghĩa rằng là nhà trường không có offer hay không có cung cấp chương trình đào tạo AP. Tuy nhiên tất cả các lớp học của trường The Cambridge School of Weston với mục tiêu để trang bị cái kiến thức cho các bạn để các bạn có thể hiểu rõ về những cái môn học mà các bạn học, để các bạn có sự chuẩn bị rất tốt cho bất kỳ một cái kỳ thi nào hay một cái lĩnh vực nào, chứ không nhất thiết rằng là chỉ tập trung cho một cái bài thi AP, thì đó là cái giáo trình cũ để mà các trường giảng dạy cái chương trình AP. Và trong cái thời gian gần đây thì cũng có rất là nhiều các cái trường đại học, các trường trung học phổ thông của Mỹ thì bỏ đi cái chỉ gọi là cái tên gọi là lớp AP, nhưng các cái chương trình đào tạo thì hoàn toàn có thể xuất sắc hơn cả những cái chương trình AP để có thể trang bị cho các bạn. Còn có rất là nhiều trường thì họ vẫn có thể để cái tên là AP, tuy nhiên thì họ cũng có cái sự bổ sung để làm cho cái giáo trình giảng dạy của các bạn của họ sẽ tốt hơn, phù hợp hơn với các bạn học sinh. Ở đây có nghĩa là cái quan trọng đó là trang bị kiến thức cho các bạn để các bạn có thể đi sâu vào cái lĩnh vực học của các bạn. Ví dụ như câu hỏi của bạn Văn Anh Quân rằng là thế vậy thì nhà trường có cung cấp chương trình nào để mà các bạn có thể sự chuẩn bị rất là tốt cho cái chương trình medical hay không, hay là về ngành y khoa hay không? Thì với cái ngành y khoa thì các bạn cần phải có cái sự trang bị tốt về các cái kiến thức như là toán, hóa, sinh. Thì các cái môn hóa, môn sinh hay là các cái môn liên quan đến lĩnh vực nghiên cứu cụ thể nào đó thì các chương trình này rất là được đào tạo rất là sâu tại trường The Cambridge School of Weston, bởi vì nhà trường sử dụng cái mô hình là module. Module ở đây là các bạn sẽ có cái thời gian để tập trung để học và tìm hiểu rất là kỹ về một cái chủ đề nào đó của các bạn. Bạn Khánh Minh có câu hỏi gì? Bạn bật micro lên và đặt câu hỏi cho các thầy nhé. Yes, so based on the information that you have presented to us, we haven't heard much about the school fees and the way to obtain the scholarship. So may you share some information about them to us now? Yeah, so happy to do so. And a lot of this information again is found on our website too. So if you don't, if you need some references, you can also check our website for the financial information. So in essence, in total for room and board, as well as for tuition, and roughly for next year, it's going to be around $66,000 to $67,000 for students to come to CSW. Now, when it comes to financial assistance and scholarship for international students right now, there are small, modest grants
grants that we may be able to offer for students in the future if they're admitted to CSW, but there's no application process to apply to any scholarships or merit awards. We unfortunately don't have any of those at this time, but students who are interested and are admitted, we may be able to consider some grants here from the institution. So that is something, again, when you're considering schools, that's a great question to ask and to hear what they could do, ask and provide for students who may be considering the school. We're hoping to maybe offer some greater scholarship opportunities maybe in the future, but right now we just have the modest grants that we are able to offer once a student might be admitted to CSW in the future. Là mẹ đang nằm á, rồi con có thể thấy mẹ con hồi nãy còn. Okay, sorry. Just a question is the same question other parent asked also. Thì có quý vị phụ huynh có hỏi rằng là vậy tổng chi phí để theo học tại trường The Cambridge School of Weston là bao nhiêu? Thì tổng chi phí để theo học tại thời điểm hiện giờ là khoảng tầm 6.000 đô một năm. Tại thời điểm hiện giờ thì nhà trường cái chương trình hỗ trợ tài chính hay học bổng dành cho các bạn học sinh quốc tế là rất là ít. Tuy nhiên cũng có một cái con số nhỏ, nếu như mà các bạn được nhận vào trường The Cambridge School of Weston thì nhà trường sẽ xem xét cái yếu tố rằng là cái khả năng là bao nhiêu, nhưng nhà trường không thể trả lời được cái câu hỏi rằng là tại thời điểm hiện giờ thì cái mức hỗ trợ tài chính hay học bổng là bao nhiêu cả. Alright. We have another question. Hải Lâm, bạn có câu hỏi về summer đúng không? Bạn có muốn đặt câu hỏi, bạn có câu hỏi cụ thể gì về chương trình summer và bạn có thể đặt câu hỏi trực tiếp cho các thầy không? Cho mình hỏi là kinh phí một cái khóa trực tiếp mùa hè ở tại đó thì bao nhiêu, và nếu mà online thì bao nhiêu? Okay, they're asking about the global summer program. What is the total cost for in-person program, and then what the total cost for virtual program? The cost for the in-person program is $3,800. And they include the boarding and the transportation and everything after we pick up the student from the airport. Then for the virtual program is only $1,200 for 2 classes and the 3-hour program virtual there. And we will be providing early bird registration discount. If the student registered before December 15, we will provide $200 discount for the in-person program and a $100 discount for the virtual program. Dạ vâng, như vậy là cái chi phí để theo học tham gia vào chương trình của Global Summer của trường The Cambridge School of Weston là 3.800 đô cho chương trình học trực tiếp chị ạ. Và đồng thời là chương trình mà học online là 1.200 đô. Tuy nhiên nếu như bạn nào mà nộp hồ sơ sớm cho trường thì các bạn có thể được nhận một gọi là cái hỗ trợ nộp sớm là 200 đô cho chương trình học trực tiếp và 100 đô giảm 100 đô cho chương trình học online. Mình cảm ơn, cho mình xin hỏi thêm một chút nữa. Dạ. Điều kiện về tiếng Anh khi mà học trực tiếp thì như nào? What is the English requirement for the Global Summer program? Good question. Global Summer Academy, we do require students to submit their test score as well. They can also use the TOEFL and TOEFL Junior, excuse me, or Duolingo test. Excuse me. So the recommended score is TOEFL 85 or 75 to 85 is good for them to try. But they can always submit their score because we will have a placement, and based on the student's English level, we will place the student into the class with the student with a similar English level. So they don't need to worry about too much, but just take the test and submit the test and we will see that. And ideally, TOEFL 75, 85 or above will be super good, but you don't need to worry too much about that.
Như vậy rằng là thầy nói rằng là nhà trường không có một cái yêu cầu cụ thể rằng là các bạn phải có cái điểm tiếng Anh TOEFL hay là IELTS hay Duolingo là như thế nào cả, mà cái quan trọng rằng là các bạn vẫn phải thực hiện các bài kiểm tra đó, nhưng các bạn có thể thực hiện Duolingo hay là TOEFL Junior hay là TOEFL để nhà trường xem rằng là như vậy thì các bạn ở cái trình độ như thế nào, để khi mà nhà trường xếp lớp cho các bạn có thể là phù hợp nhất cho các bạn. Và nếu như mà tuy nhiên thì với rất là lý tưởng để cho các bạn học sinh có thể khám phá được hết mọi các hoạt động tại trường The Cambridge School of Weston, cũng như rằng là rất là học có cái hiệu quả trong cái vấn đề học tập các cái môn khóa học của nhà trường cung cấp trong cái chương trình mùa hè, thì thường thì các bạn điểm TOEFL khoảng tầm 80 hoặc là 85 thì đó là lý tưởng. Còn tuy nhiên các bạn cũng không cần phải lo lắng về cái điểm TOEFL hay là cái điểm tiếng Anh của các bạn. Vâng ạ, cảm ơn ạ. Xin một câu hỏi nữa. Theo kinh nghiệm của chị với của các thầy, một con ở Việt Nam, ví dụ như cụ thể con ở Hà Nội mà đi học một khóa trực tiếp như thế vào mùa hè thì chi phí tổng tất tần tật mất khoảng bao nhiêu tiền ạ? So she asking based on the experience about the previous student, what will be the total cost for them to send their kids there for a summer program? You know, that's probably including health insurance, including the travel expense. So what they should have the budget for the student to join the 3-week summer program. Did you have any estimation on that? The 2 weeks program here, when the tuition of 3,800 include everything in United States. So they don't need to worry about for food, transportation, and the classes and boarding. So they include everything. So once we pick up students from the airport, and then when the student return to the airport, and so they don't need to worry about anything. The cost for the additional cost for family based is the airfare and also their visa fees. So besides that, there's no additional cost. Okay. Như vậy là cái chi phí của nhà trường thì sẽ bao gồm mọi vấn đề ăn ở, các hoạt động phí cho học sinh từ khi các bạn đến sân bay của Mỹ theo đúng lịch cho đến khi mà các bạn rời khỏi nước Mỹ để quay trở lại Việt Nam, thì đó là 3.800 đô, và cộng với là cái vé máy bay thì tùy thuộc vào từng thời điểm là chẳng hạn như vé máy bay đắt hay rẻ, hay là ví dụ như vé máy bay sang Mỹ hiện giờ thì cũng không phải là quá đắt, thì mình chỉ hoặc là vé 2 chiều thì chị có thể nhìn thấy là cái chi phí nó sẽ là lên là bao nhiêu, cộng với là cái việc là lệ phí để các bạn phỏng vấn visa với đại sứ quán Mỹ tại Việt Nam. Thì đấy là cái tổng cộng chi phí thôi chị. Còn ngoài ra nếu như bạn ấy có muốn chi tiêu cá nhân gì hay muốn đi shopping mua sắm gì thì đấy là những cái chi phí cá nhân, thì gia đình cho bạn ấy bao nhiêu thì bạn ấy sẽ được chi phí bấy nhiêu chị ạ. Dạ vâng, cảm ơn thầy, cảm ơn cô. Tức là 3.800 là toàn bộ chi phí của con trên đất Mỹ một cách tối thiểu nhất nếu như mà con chấp nhận được là cái mức sống như thế. Dạ vâng, thì các bạn ấy sống ở trong ký túc xá của nhà trường rồi, các bạn ấy tham gia vào mọi hoạt động của nhà trường trong suốt cả ngày, vì thế cho nên là gần như các bạn ấy cũng không có cái gì để mà chi tiêu ấy chị, thậm chí là bảo hiểm, ăn uống tất cả ở trong đó rồi. Chỉ có những cái chuyến chẳng hạn như field trip mà các bạn ấy có thể đi mua sắm ở Boston, hay các bạn ấy đi một cái gì đó mà các bạn ấy muốn tự cá nhân các bạn ấy chi trả thì các bạn ấy phải bỏ cái số tiền đó ra thôi chị ạ. Vâng, và tức là nếu như mà đăng ký sớm thì sẽ được khuyến mại là giảm giá là 200 đô thì sẽ là khoảng vòng 3.600 cộng với cái vé bay nữa. Vậy nhưng mà khi mà con bay từ Việt Nam đi sang Mỹ thì cái điều nào để đảm bảo rằng là con được an toàn 100%? Cái chuyến bay để sang Mỹ để làm thế nào để đảm bảo cái an toàn cho chuyến bay ấy hả chị? Không an toàn cho con ấy, tức là con đi được đến đích ấy, làm nào để đảm bảo được là con không bị lạc, không bị lỡ, không bị hỏng đấy. Dạ vâng, thì trên cái chuyến bay chẳng hạn như các cái chuyến bay nếu như các con còn nhỏ đó chị, thì chị có thể sử dụng gọi là cái dịch vụ là dành cho trẻ con, thì trên máy bay, trên nhân viên của sân bay họ sẽ đưa các bạn đến cái điểm luân chuyển. Ví dụ như các bạn bay sang Hàn Quốc hoặc Nhật Bản, xong từ Hàn Quốc và Nhật Bản các bạn sẽ bay thẳng sang Boston gì ạ. Thì thường thì tại các cái sân bay đó cũng rất là dễ để tìm các cái cổng giống như là Việt Nam mình thôi á chị, nhưng họ cũng sẽ, nếu như chị cần sử dụng dịch vụ thì mình sẽ phải trả thêm là 150 đô để sử dụng cái dịch vụ hỗ trợ của sân
sân bay, họ sẽ đưa con đến tận cái cổng các con phải đi. Cho nên là cái việc mà các con bị lạc gần như là đến giờ phút này hơn 12 năm thì em chưa thấy bạn học sinh nào mà em làm việc là bị lạc ở sân bay hay như thế nào cả chị ạ. Và nếu như trong cái quá trình các bạn ấy di chuyển hoặc các bạn ấy đến Mỹ thì các bạn bao giờ cũng có những cái số điện thoại của nhà trường nếu khả năng tiếng Anh của các bạn ấy tốt, và nếu không thì nhiều bạn ấy cần cái sự hỗ trợ. Học sinh của AMVNX thì các bạn có số điện thoại của em hoặc là nhân viên của phía bên em tại Mỹ, thì nhân viên của phía bên em sẽ hỗ trợ các bạn tại cái sân bay để liên kết với nhà trường là bạn ấy đến rồi, bạn đang đứng ở vị trí này và nhà trường có thể đến vị trí đấy để đón bạn ấy hay không, và nhà trường có một cái vị trí cố định là bạn ấy sẽ phải đến đó để được đón, thì các bạn ấy có thể tìm cái vị trí đó, đứng ở đó thì nhà trường sẽ đón ở đấy chị ạ. Tại vì là mình có kinh nghiệm là cháu mình đã đi Singapore mỗi một năm đi một lần, và hôm nay thì cháu đi sang Thụy Điển, tức là đấy là một cháu vừa xong. Vâng. Thì nhưng mà trong quá trình di chuyển đấy là từ đây sang Sing ấy, tức là về phía đơn vị hỗ trợ cho con đi sang bên đấy để học một tháng ấy, tháng hè ấy, thì là tức là có người đi cùng, cho nên mình hỏi như thế là để làm rõ thêm cái vấn đề đấy thôi. Vâng ạ, với chương trình này thì các bạn sẽ phải tự đi chị ạ. Vâng. Vâng, cảm ơn tất cả các quý. Vâng ạ. Cảm ơn tất cả quý vị phụ huynh và các bạn học sinh đã tham gia vào buổi webinar do AMVNX tổ chức với sự tham dự của đại diện trường The Cambridge School of Weston là thầy Wendy và thầy Paul. Thì bây giờ buổi webinar của chúng tôi xin tạm dừng tại đây, bởi vì chương trình phỏng vấn trực tiếp các bạn học sinh của AMVNX đã đăng ký với hai thầy Paul và thầy Wendy đã phải bắt đầu cách đây 15 phút rồi, thì chúng tôi đã bị chậm trễ khoảng tầm 15 phút cho các bạn học sinh. Cảm ơn tất cả các quý vị phụ huynh và các bạn học sinh. Nếu quý vị phụ huynh và các bạn học sinh có bất cứ câu hỏi, có bất cứ thắc mắc gì, quý vị phụ huynh và các bạn học sinh hãy liên hệ với văn phòng đại diện của AMVNX tại Việt Nam, đó là Hà Nội và Hồ Chí Minh, để được giải đáp và để được hỗ trợ. Thank you so much everyone for joining our webinar today, and our interview session will start really soon. We actually are 15 minutes behind our schedule already. Thank you so much for your time joining our webinar. If you have any question, please contact AMVNX office in Hanoi and Ho Chi Minh. Our staff there will support you and support your application process, answer any question or concern you have about the Cambridge School of Weston. Thank you everyone. Thank you. Thank you.